làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Câu chuyện ngày hôm nay là một câu chuyện Tân muốn gửi các bạn. Câu chuyện này á, nó xảy ra tại Trung Quốc. Thì vào thời điểm đó, là cách đây khoảng 6-7 năm về trước, thì cái phong trào mà đi vào những cái nơi mà có ma quỷ, những cái nơi mà ghê rợn thì bắt đầu nó phát triển các bạn. Nó không những phát triển ở châu Á mà châu Âu và cũng như các nước tiên tiến thì đều có những cái nhóm mà họ đi vào để quan sát những câu chuyện ma quỷ. Vì ngày xưa đó, để mà làm những cái chuyện đó rất là khó, chỉ có những nhà khoa học người ta mới làm chuyện đó. Còn khi mà thời đại phát triển, những cái body máy nó nhỏ đi, nó tiện lợi hơn, thì nó rất là lợi cho những cái nhóm mà họ muốn đi vào trong đó để mà họ phát triển, tìm hiểu những cái chuyện mà liên quan đến ma quỷ. Và đặc biệt nó sản xuất những cái máy để quay về đêm đó thì rất là tiện lợi. Thì câu chuyện này xảy ra với một cái nhóm sinh viên gồm có 8 người, là nó đi về cái vùng đó để nó vô một cái nhà hát. Cái nhà hát này là một cái nhà hát nổi tiếng là xuất hiện những điều ghê rợn. Và qua hàng trăm năm cái nhà hát này tồn tại thì không ai dám vào trong đó. Ngay cả người dân địa phương người ta cũng không dám vào. Và người ta không ai dám tới thờ cúng. Nó lạnh lẽo và nó nằm sâu khuất trong những cái tán rừng rất là xa của cái vùng đó. Thì vào thời điểm đó là cái nhóm này nó vào trong đó để mà nó quay, chúng như chụp hình lại những cái tư liệu còn ở trong đó để mà đăng tải lên một cái trang mạng cá nhân của cái nhóm này. Thì mục đích là cũng để là tạo ra cái độ hot, cũng như là câu view, câu like cho cái trang mạng của mình. Thì khi vào trong cái tòa nhà này để mà quan sát thì họ được sự ngăn cản của những người dân địa phương. Còn riêng về chính quyền người ta không có dòm ngó tới, tại đây là một vùng đất cũng không phải là trong cái phạm vi khai thác của chính quyền Trung Quốc. Và thứ nhất là thứ hai nữa là cái nhà hát mình nghe có rất là lớn, nhưng mà nhà hát mà thuộc về mấy trăm năm về trước đó thì nó cũng như một cái nhà có 3-4 gian, thì bây giờ nó 5-6 gian, nó rộng hơn chút thôi, chứ nó cũng không phải là cái nhà bự gì lắm. Cho nên là cái nhóm sinh viên này nó suy nghĩ như vậy thì nó vào trong đó. Thì đây là một cái nhà hát kinh kịch, có nghĩa là hát bội, hát hò quảng đó. Thì cái nhóm 8 người này khi mà nó vào thì chính quyền người ta không có cản, chỉ có người dân cản thôi, cho nên là nó không nghe nó vào trong đó. Thì sáng hôm sau người ta phát hiện 8 cái xác chết trong tình trạng rất là kỳ, được phân bổ rất là rõ ràng. Có những cái xác đang ngồi ở dưới ghế khán giả nhìn lên, có những cái xác đang trong tình trạng là bận những bộ đồ hát hồ quảng, đã rách rưới cũ kỹ và đã bám rêu phong. Nhưng các tình trạng chết thì rất là giống, đó là những cái cây cờ. Các bạn biết những người hát hồ quảng là cái áo của họ đó, cái áo mà kim tuyến là chiếu chiếu của họ đó, là có những cái cây cờ cắm phía sau là đại diện cho những vị tướng. Thì thường có những cây cờ đó để bạn phân biệt, nó có đủ màu hết, thì những cây cờ đó đâm vô cái bộ phận của 8 cái người sinh viên này và gây ra tử vong. Thì có những người đang bận những bộ đồ quan, những bộ đồ mà đi diễn của kinh kịch, họ chết trong đó. Thì trước những hình ảnh ghê rợn như vậy thì người dân ở đây người ta rất là hoang mang, và người ta trách chính là những người phụ trách chính quyền ở đó tại sao không ngăn cản. Thì những người chính quyền ở đây người ta mới bắt đầu người ta tin và người ta sợ. Tại vì trong cái quá trình mà người ta quan sát của ở đây đó, thì chính quyền ở đây người ta chưa bao giờ người ta nhìn thấy một hiện tượng nào, chỉ nghe người dân kể lại thôi. Thì sau cái sự việc đó người ta ếm nhẹm cái sự việc đó xuống. Người ta không có điều tra rõ ràng, tại vì rõ ràng không có hung thủ là ma giết, cho nên là họ ếm nhẹm cái sự việc này lại. Thì tất nhiên đối với một cái đất nước như là Trung Hoa thì cái quyền lực nó có thể làm đến mọi thứ. Nhưng mà gia đình của những người đã mất thì người ta không chấp nhận. Gia đình của những người đó người ta mới đem cái câu chuyện con em của mình lên những cái trang mạng kinh dị. Ngoài những trang mạng kinh dị thì họ còn đưa vô những cái trang mạng khác,
để mà họ tố chính quyền ở cái vùng này đã không làm việc đúng chức trách của mình. Thì câu chuyện hôm nay tôi không kể về cái chuyện gặp gỡ của 8 người sinh viên này, tại vì các bạn hiểu quá rõ họ đã bước vô cái vùng đất mà người dân địa phương người ta cảnh báo là có ma. Cho nên tôi kể về cái sự việc của cái nhà hát kinh kịch này. Thì khi mà người nhà của những người sinh viên này họ up lên thì có một người giấu tên. Thì Tân nghĩ người này chắc là người hiểu rõ về nhà hát kinh kịch này, cho nên họ mới giải thích về cái nhà hát này và lịch sử của nó. Thì cái nhà hát này được xây nên từ hàng trăm năm về trước. Nó vào thời kỳ quân phiệt của Trung Quốc. Thì những ai muốn biết thời kỳ quân phiệt như thế nào thì có thể lên mạng, lên Google hoặc là lên YouTube để search. Cái thời kỳ này là thời kỳ mà Trung Quốc nó không có chính phủ. Mỗi vùng đất của nó là có những vị đại soái khác nhau. Thì những vị đại soái đó là những người mà họ có quân đội, họ có tiền tài và họ có sự tài trợ từ những cái nước tiên tiến thời điểm đó như là Nhật, hay là những nước mà có vũ khí quân dụng. Thì họ tài trợ để mà cho những người Trung Quốc họ đánh nhau, để mà những người mà Nhật hay những người tư bản họ dễ kiểm soát Trung Quốc. Thì vào thời điểm đó có rất nhiều đại soái giống như vậy trên toàn lãnh thổ Trung Quốc. Họ chia năm xẻ bảy những vùng đất ra để mà cai trị. Thì cái người này đó, nó không phải là một trong những đại soái quá hùng mạnh, nó không phải là những người nổi tiếng lẫy lừng, nhưng mà cũng là một đại soái. Ông này có tiền và ông có vũ khí quân dụng là từ Nhật tài trợ cho ổng. Thì chính vì vậy mà ổng trở nên là một đại soái vô cùng là gọi là phong kiến và độc tài, nhưng mà lại thích kinh kịch. Ông có 2 bà vợ mấy bạn, vậy là vợ có 2 bà vợ và cũng rất thích kinh kịch và sống trong cái vùng đất này. Thì những người đại soái thời đó là người ta rất là thích đi chinh phạt để mà mở rộng đất đai. Nhưng mà ông này thì không, ông này thích gọi là yên bình, ông không thích đánh, ông thích cai trị vùng đất của mình vậy thôi. Và ông nghe kinh kịch và ông sống cái cuộc sống mà tận hưởng của ông, chứ ông không thích đánh. Tại vì ông là một trong những đại soái mà cái quân đội ông không phải là mạnh nhất. Thì vào thời điểm đó ông mới tự ra một cái quyết định là ông nhờ cái ông quản gia của ông đi tìm về một cái đoàn kinh kịch thật là giỏi để mà về, để mà coi như là cống hiến cho ổng và cũng như 2 người vợ. Thì cái ông đại gia, cái ông mà quản gia đó, xin lỗi bạn nha, ông quản gia ổng mới đi tìm về được một cái đoàn kinh kịch rất là đặc biệt. Cái đoàn kinh kịch này đầu tiên là 2 cái người đào hát chứ không hề có kép hát. 2 người đào hát là vì sao? Vì đây là 2 chị em, và 2 chị em này đều là sinh đôi, tuổi thì vừa mới 18. Mà 2 chị em này là diễn rất là hay, là thường diễn những cái gì mà liên quan những vở diễn về phù hợp với lại 2 chị em. Ví dụ như là Thanh Xà Bạch Xà, hay là thí dụ như diễn những cái vở mà cần một người nam thì một trong 2 chị em sẽ giả nam thì gọi là kép, người kia giả đào, thì rất là phù hợp và nó tạo ra cái sự thích thú cho những người vào thời điểm đó. Thì ông quản gia mời về đây thì cái đoàn này họ về với tư cách họ lưu diễn, nhưng mà họ không nghĩ rằng cái ông đại soái này là một người độc tài. Ông tự động ông xây một cái nhà hát kinh kịch ở trong cái gia trang ở của ông, và ông muốn giam những cái người trong cái đoàn này lại trong đó để mà diễn những vở kinh kịch cho ông nghe mỗi ngày. Ngày nào ông không muốn nghe thì những người đó vẫn sống ở đó, chứ không được đi qua vùng khác để lưu diễn nữa. Thì đây là một cái chuyện rất là khó chịu đối với những người đi diễn vào thời điểm đó. Tại cái nghề làm sân khấu, nghề kinh kịch là họ phải đi vùng này đến vùng kia để mà họ kiếm sống. Đó là cái nghề của họ. Tự nhiên bị bắt mà không hề được chấp nhận, cũng không hề được nói trước, mà phải ở trong một cái gia trang như vậy mãi mãi. Thì những người trong cái đoàn này họ rất là bức xúc. Thì cái người bầu đoàn mới nói với ông đại soái này là không được, vì theo tục lệ của đoàn là phải đi đến vùng này vùng kia. Thậm chí là cái đoàn nó phải có những cái tục lệ riêng của nó, đã có trước đó nữa hàng trăm năm. Thì ông đại soái không thể nào ông phá vỡ cái tục lệ đó được, sẽ dẫn đến những chuyện không may mắn cho gia đình của ổng. Thì các bạn biết người Hoa có quá nhiều tục lệ, tại đó nó trải qua hàng ngàn năm, những câu chuyện ma mị liêu trai, rồi những cái tục lệ cúng kiến, tục lệ này tục lệ kia, thậm chí đám cưới ma nó cũng có. Cho nên là nó quá nhiều tục lệ. Cái đoàn kinh kịch nó còn nhiều tục lệ hơn nữa đó. Mà cái đoàn kinh kịch này nó đặc biệt hơn những đoàn khác là nó không diễn những cái vở diễn bình thường,
mà lại diễn những vở diễn liên quan đến ma quỷ. Và những vở diễn này là do những người trong đoàn người ta tự động người ta sáng tác, dựa trên những câu chuyện mà người ta đã đi qua nhiều cái vùng mà người ta chứng kiến về ma quỷ, để mà người ta tạo ra một cái vở kịch người ta diễn. Chứ họ không diễn những cái vở diễn bình thường, ví dụ như là Lương Sơn Bá Trúc Anh Đài, Võ Tòng Đã Hổ, hay là những cái diễn bình thường vào thời điểm đó. Không, họ diễn những vở diễn liên quan đến ma quỷ. Cho nên là cái đoàn kinh kịch này nó có phải giữ những cái phong tục của nó. Trước khi diễn là phải cúng kiến cái vở diễn và cúng những nhân vật ma quỷ mà họ sẽ tái hiện. Vì những nhân vật ma quỷ này có thật, mà họ đã chứng kiến qua những cái vùng hoặc là nghe kể lại. Thì để mà tăng cái sự hấp dẫn thì một số cái phụ kiện mang trên người diễn viên là thuộc về những con ma con quỷ đó mà họ thu thập về, họ đeo lên người, để mà những cái linh hồn đó nhập vào diễn viên để mà diễn cho nó hay. Cho nên là họ không muốn dừng lại ở bất cứ một nơi nào. Họ chỉ diễn ở một nơi 2 ngày rồi họ đi nơi khác, vì họ không muốn có sự cố xảy ra. Nếu như những người ở ngoài đoàn hay những người không biết mà chạm vào những cái đồ đó, hay là họ vô trong đoàn này họ phá, thì sẽ ảnh hưởng đến những cái linh hồn quỷ dữ, là rất là nguy hiểm. Còn cái đoàn này họ biết cách để mà họ trừ, hoặc họ biết cách để mà họ sống chung với những linh hồn này, và họ cùng với những cái linh hồn người âm này diễn những vở diễn như vậy. Thì cái ông đại sói này khi ông nghe ông khoái quá, ông cảm thấy ly kỳ quá mà ông không có tin. Thì đêm đó là vở diễn đầu tiên, ông thấy tất cả mọi người đều đứng bên bàn và cũng như là cúng. Thì cái vở diễn đó là một vở diễn oan hồn của quỷ, là cái tựa đề là thấy ghê rồi. Mà ngồi cúng thì khi ông coi cái vở diễn đó xong á, ông thấy hai cái người chị em sinh đôi diễn hay quá, làm cho ông sợ, là cao trào quá. Thì vừa kết thúc vở diễn là ông nhảy thẳng lên sân khấu và ông ôm hai chị em này về phòng của mình để mà cưỡng hiếp. Ông cưỡng hiếp hai chị em này trong khi chưa thay trang phục, và trên đó còn những phụ kiện của những linh hồn trong vở diễn. Chính vì vậy mà hai chị em này sau khi bị cưỡng hiếp xong đã tự sát ngay lập tức và treo cổ mình trên sân khấu của cái nhà hát kinh kịch này. Và những người còn lại trong cái nhà hát này, có người thì nhanh chóng thu xếp đồ bỏ chạy, và có người thì ở lại trong sợ hãi. Nhưng mà sau một đêm cái chết của hai chị em, thì những người trong nhà hát này đều chết tức tưởi, và những cái chết rất là khác nhau. Và tất cả đều bị những hiện tượng tâm linh rất là ghê rợn xảy ra. Thì chính vì cái sự việc đó mà cái ông đại sói này, ổng kêu người lắp toàn bộ cửa thông từ Gia Trang qua nhà hát kinh kịch này lại, và lập tức ổng di chuyển vợ con của mình đi qua vùng khác. Vùng khác đây là một cái vùng như tỉnh này qua tỉnh kia, là đi qua một cái mảnh đất khác, một cái gia trang khác phụ, để mà ở trong thời gian kêu thầy Pháp về để mà chứng yểm nơi đây. Thì thầy Pháp cũng có sẵn trong cái vùng của ổng mấy bạn. Thì cái người thầy Pháp này sau khi vào trứng á, thì đã thốt lên rằng là cái nhà hát kinh kịch này sẽ trở thành một nơi gọi là hoang tàn quỷ ám, cực kỳ ghê rợn, không thể nào chứng yểm được. Thì trước cái tình hình đó, ông đại sói ổng quá tức. Ổng không tin được trên đời này có chuyện ma quỷ mà có thể thắng được ổng, vì ổng là một người độc tài. Ổng mới rút súng, ổng bắn lên đầu của ông thầy Pháp. Khi mà rút súng bắn lên đầu ông thầy Pháp vậy đó, thì ông thầy Pháp ổng chết. Thì cái oan hồn đó nó còn ghê nữa. Và bắt đầu những ngày sau đó là cái ông này phải đối diện những chuyện rất là ghê rợn. Người dân trong vùng này hoặc là lính của ổng không ít người đào ngũ và bỏ ra cái vùng khác sống, vì họ nghe được cái tin này. Và những người Trung Hoa ngày xưa họ rất là tin vào những cái chuyện tâm linh ma quỷ. Và cái ông đại sói đã gây ra một chuyện rất là lớn. Nói đúng ra là chuyện chồng chuyện mà quỷ chồng quỷ, chứ không phải đơn giản hai chị em chết thành quỷ, nhưng mà trước đó là có những cái phụ kiện đã có quỷ trong đó rồi nữa. Thì đầu tiên là bà vợ thứ nhất của ổng bị chết sau một đêm ngủ dậy. Hai con mắt bị móc ra và để trên bàn mấy bạn. Và bà chết trong tư thế ngồi chứ không phải tư thế nằm. Và sau đó là người vợ thứ hai bị chết khi mà cái cuống họng cũng bị móc ra và bị để trên bàn, và cũng chết trong tư thế ngồi chứ không phải là tư thế nằm. Và cả hai đều chết trên chính cái gương trang điểm của mình.
Vì quá ghê rợn cho nên là ông đại sói này á, ông phát điên. Và khi ông điên, ông dẫn thêm một tốp lính đi vào trong cái nhà hát này để mà ông bắn ma, bắn quỷ. Thì những người lính họ không dám vào, thì ông đã tự vào trong đó. Và khi người ta nghe 3 phát súng, khi bước vào thì ông đã tự sát ở trong đó rồi bạn. Từ đó trở đi, vùng này là một trong những cái vùng được đồn thổi là có ma ghê rợn. Và sau khi chiến tranh Trung Quốc giữa các đội quân Việt á, nó xảy ra, thì bắt đầu Trung Quốc trở thành một quốc gia độc lập. Thì cái vùng này được trở thành một cái vùng mà người ta rất là ít ai dám sinh sống. Và không ai dám bước vào trong cái gia trang này, cũng như là không ai bước vào cái nhà hát kinh kịch này. Người ta đồn thổi trong đó có rất nhiều ma quỷ và những linh hồn ghê rợn. Hễ mà bước vào đụng chạm hoặc là trêu ghẹo là đều đón lấy một cái số phận vô cùng khủng khiếp và thê thảm. Thì đó là chính vì vậy mà những cái người sinh viên này khi họ vào đây, họ tìm tư liệu thì họ đã không trở ra được nữa. Thì ở đâu đó trên trái đất này, ở Trung Quốc, ở Việt Nam, ở Singapore, ở đâu cũng có những cái vùng đất, những cái nơi mà nó nằm sừng sững ở khu đô thị mà không ai dám vào, cũng không ai dám mua, cũng không ai dám tái tạo. Tại vì nó có một câu chuyện rất là thảm khốc đằng sau đó. Và câu chuyện của ngày hôm nay mà Tân kể các bạn, nó cũng liên quan đến sự ngông cuồng. Đầu tiên là sự ngông cuồng của 8 người trẻ khi vào đây để phá. Và sau đó là sự ngông cuồng của các ông đại sói này. Cái quyền lực và tiền bạc làm cho con người ta mù quáng, bắt đầu không tôn trọng những cái văn hóa tâm linh của chính quốc gia mình, mà ảnh hưởng đến cả gia đình mình và cả chính mình. Có những người khi mà họ có tiền, họ có quyền lực, có quân đội, thì họ nghĩ rằng là mình có tất cả, nhưng chưa chắc. Có những thứ thuộc về thế hệ tâm linh, thuộc về cái truyền thống mà người ta phải gìn giữ, thì cái đó mới bền vững lâu dài. Thì câu chuyện ngày hôm nay là một câu chuyện mà Tân muốn kể các bạn nghe, để các bạn hiểu hơn về cái gọi là ranh giới giữa trắng và đen, giữa người và quỷ. Đừng bao giờ bước qua để tìm hiểu nó, vì nó không phải là thế giới của mình. Câu chuyện ngày hôm nay các bạn thấy như thế nào thì cho Tân biết dưới phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để cho kênh Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai nha. Bye bye.